Xin chào các bạn. Trái ngược với quan niệm phổ biến là con người trong quá khứ kém phát triển hơn so với hiện tại, nhiều nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng tổ tiên của chúng ta sở hữu những tư duy và kỹ thuật vượt trội. Một trong những minh chứng rõ nét nhất là các hệ thống dẫn nước, những kiệt tác kỹ thuật không chỉ cung cấp nước sinh hoạt, phục vụ sản xuất nông nghiệp mà còn bảo vệ thành phố khỏi lũ lụt và trở thành biểu tượng của sự tiến bộ. Từ những đường hầm ngầm vận chuyển nước qua sa mạc đến những giếng bậc thang đẹp mê hồn của Ấn Độ với cấu trúc thật sự đặc biệt, những công trình này cho thấy sự sáng tạo và khả năng thích nghi đáng kinh ngạc của con người trong quá khứ. Vậy đâu là những hệ thống dẫn nước tốt nhất của các nền văn minh cổ đại trên thế giới? Các bạn hãy cùng tìm hiểu trong video ngày hôm nay nha! Tổ hợp cối xay nước Babega nằm tại xã Fontvieille thuộc tỉnh Bouches-du-Rhône, gần thị trấn Arles ở miền nam nước Pháp. Tổ hợp cối xay nước Babega được xem là một kỳ quan kỹ thuật độc đáo thời La Mã, được xây dựng vào thế kỷ thứ 2, nơi cống dẫn nước của thành phố cổ Arles khéo léo luồn qua một vách đá dựng đứng, tạo nên một nền tảng hoàn hảo cho một hệ thống nhà máy xay đồ sộ. Tại đây vẫn còn những tàn tích đáng kể của các kênh dẫn nước cũng như nền móng của từng cơ sở sản xuất, cùng một cầu thang dẫn lên đỉnh đồi, nơi tổ hợp nhà máy được xây dựng. Tổ hợp Babega bao gồm 16 bánh xe nước khổng lồ, được sắp xếp thành hai hàng song song với mỗi hàng 8 bánh, mềm mại nối tiếp nhau men theo sườn đồi dốc. Các bánh xe này không chỉ là những cấu trúc lớn mà còn là biểu tượng của sự hòa quyện giữa thiên nhiên và kỹ thuật. Dòng nước tràn đầy sức sống được dẫn lên từ cặp này và đổ xuống cặp khác, liên tục di chuyển từ những chiếc bánh xe này sang chiếc bánh xe khác, cho đến khi cuối cùng chảy ròng ròng xuống chân đồi. Quy trình tự nhiên ấy tạo ra năng lượng cần thiết để vận hành các cơ chế nghiền ngũ cốc thành bột mịn. Chính vì lẽ đó, Babega không chỉ đơn thuần là một kỳ tích công nghệ mà còn đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong sản xuất thực phẩm. Với công suất ước tính đạt 4,5 tấn bột mỗi ngày, khu phức hợp này đủ khả năng cung cấp bánh mì cho khoảng 10.000 người. Đây là một minh chứng nổi bật cho sự chuyển mình từ phương pháp xay thủ công bằng động vật sang công nghệ sử dụng sức nước, cho thấy một bước tiến vượt bậc trong cả kỹ thuật và năng suất công nghiệp của người La Mã. Điều đặc biệt ở Babega không chỉ nằm ở quy mô đồ sộ mà còn ở thiết kế tinh xảo, kết hợp hài hòa giữa cối xay hình đồng hồ cát và cấu trúc phẳng, phản ánh một giai đoạn chuyển giao quan trọng trong ngành cơ khí cổ đại. Những bánh xe nước này đã hoạt động miệt mài từ đầu thế kỷ thứ 2 cho đến cuối thế kỷ thứ 3. Chúng vừa phục vụ cho sản xuất, vừa đảm bảo nguồn nước sinh hoạt cho cư dân thành phố thông qua một hệ thống cống dẫn nước hoàn chỉnh. Có thể nói, Babega với những sáng tạo vượt thời gian đã đặt nền móng cho khái niệm sản xuất quy mô công nghiệp tại châu Âu và trở thành biểu tượng của sự tiến bộ công nghệ La Mã cổ đại. Giếng bậc thang là hình thức lưu trữ nước dưới lòng đất đặc biệt ở tiểu lục địa Ấn Độ. Giếng nước bậc thang đã được xây dựng và sử dụng từ thiên niên kỷ thứ 3 trước công nguyên. Ban đầu, hệ thống này chỉ là những hố đất trữ nước đơn giản. Theo thời gian, chúng dần được xây dựng thành những công trình nghệ thuật nhiều tầng và phức tạp hơn. Nhắc tới giếng nước theo nhiều kiến trúc bậc thang, không thể không nhắc tới Chambawari bởi nó có các cấu trúc kiến trúc tinh xảo ấn tượng và có lịch sử lâu đời. Chambawari theo tiếng Hindi có nghĩa là giếng mặt trăng hay giếng bạc, nằm ở làng Abaneri, cách Jaipur, thành phố lớn nhất của bang Rajasthan khoảng 60 km. Được xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ thứ 9 bởi nhà vua Chanda của triều đại Nikumba, Chambawari cung cấp nước cho cư dân địa phương suốt nhiều thế kỷ trước khi hệ thống cung cấp nước hiện đại được ra đời. Đây cũng là một trong những giếng bậc thang cổ xưa nhất của Ấn Độ, có thể được coi là một trong những giếng bậc thang lớn nhất và sâu nhất thế giới. Du khách sẽ thực sự bị choáng ngợp bởi chiếc giếng độc đáo có độ sâu đến 30 m, gồm 13 tầng cao và có tới 3.500 bậc thang hẹp được sắp xếp tỉ mỉ từ trên miệng giếng xuống đáy giếng, rích rắc như một mê cung nhưng lại giúp người dân lấy nước dễ dàng từ các phía. Thiết kế và cấu trúc đặc biệt của Chambawari nhằm tiết kiệm nước nhiều nhất có thể. Dưới đáy giếng là dòng nước có màu xanh ngọc đặc biệt, chỉ có 3 mặt giếng có các bậc thang, một mặt còn lại được xây thành nhiều phòng nhỏ có thiết kế tinh xảo, là nơi nghỉ ngơi của nhà vua ngày trước. Đặc biệt, thiết kế độc đáo này khiến không khí dưới đáy giếng mát hơn 5 đến 6 độ C so với bề mặt, và Chambawari được sử dụng làm nơi tụ họp cộng đồng của người dân địa phương trong thời kỳ nắng nóng gay gắt. Dù chưa được công nhận là di sản UNESCO, song công trình này vẫn nổi tiếng với thiết kế độc đáo và tỉ mỉ. Hiện nay, nó còn nổi tiếng hơn sau khi được sử dụng làm địa điểm quay hình cho một số bộ phim nổi tiếng. Vào năm 2012, Giếng nước mặt trăng là một cảnh quay của siêu phẩm Kỵ sĩ bóng đêm trỗi dậy, phần thứ 3 trong series phim về người rơi của đạo diễn Christopher Nolan.
Cống dẫn nước La Mã. Đế chế La Mã là một trong những nền văn minh nổi tiếng nhất lịch sử nhân loại, với nhiều di sản trường tồn với thời gian. Trong số này không thể không kể đến cống dẫn nước 3 tầng Segovia ở Tây Ban Nha. Hiện đây là công trình thủy lộ đồ sộ của người La Mã duy nhất còn sót lại trên bán đảo Iberia thuộc địa phận của Tây Ban Nha. Được xây dựng dưới thời kỳ trị vì của Hoàng đế Trajan, hệ thống cống này chứng minh sự tinh xảo trong nghệ thuật xây dựng của người La Mã. Nó kéo dài khoảng 15 km, nổi bật với cầu cống dài khoảng 728 m và cao khoảng 28,5 m. Được xây dựng bằng đá granite mà không cần vữa, cấu trúc này sử dụng các viên đá được cắt khít để tạo thành một hệ thống vững chắc và ổn định. Công trình bao gồm hơn 25.000 viên đá và hơn 160 cột trụ, cùng các vòm cung hỗ trợ trọng lượng và phân phối áp lực. Hệ thống cống được thiết kế để dẫn nước từ các nguồn suối gần đó vào thành phố Segovia, cung cấp nước sạch cho cư dân và các hoạt động sinh hoạt. Cống không chỉ là một kỳ quan kỹ thuật mà còn là minh chứng cho sự hiểu biết sâu rộng của người La Mã về động lực học chất lỏng và công trình xây dựng. Ngày nay, hệ thống cống Segovia vẫn là một trong những công trình cổ đại được bảo tồn tốt nhất ở Tây Ban Nha và là điểm đến thu hút đông đảo du khách. Được UNESCO công nhận là di sản thế giới, công trình này tiếp tục là minh chứng sống động cho sự tài ba của các kỹ sư La Mã và tầm quan trọng của hệ thống cấp nước trong nền văn minh cổ đại. Hệ thống thủy lực Angkor. Angkor Wat, quần thể đền thờ kỳ vĩ ở Campuchia, được xây dựng vào thế kỷ 12 dưới thời trị vì của vua Suryavarman đệ nhị. Không chỉ nổi tiếng với kiến trúc tuyệt đẹp mà còn ẩn chứa một hệ thống thủy lợi phức tạp, đóng vai trò then chốt trong sự hưng thịnh của đế chế Khmer. Mỗi năm, hàng triệu du khách đổ về đây chiêm ngưỡng công trình này, nhưng ít ai biết rằng chính hệ thống nước đồ sộ đã giúp duy trì nền văn minh rực rỡ của Angkor. Hệ thống thủy lợi của Angkor bao gồm các kênh đào, đập và hồ chứa khổng lồ được thiết kế để thu thập, lưu trữ và phân phối nước quanh năm. Nổi bật trong số đó là Tây Barai, một hồ chứa nước ấn tượng có chiều dài 7,8 km và chiều rộng 2,1 km, với sức chứa tối đa lên đến 51 triệu mét khối nước. Công trình này không chỉ đảm bảo nguồn nước tưới tiêu ổn định trong mùa khô, giúp các cánh đồng lúa luôn xanh tươi, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự thịnh vượng của nền nông nghiệp Khmer. Bên cạnh việc phục vụ nông nghiệp, hệ thống thủy lợi còn hỗ trợ cấu trúc kỹ thuật của các ngôi đền. Với trọng lượng khổng lồ của đá xây dựng, nền đất cát thông thường không đủ vững chắc để chịu đựng qua thời gian. Tuy nhiên, các kỹ sư Khmer đã phát minh ra một giải pháp độc đáo, đó là sử dụng nước để ổn định nền móng. Các hào nước bao quanh các ngôi đền được thiết kế để cung cấp nguồn nước ngầm liên tục, giúp duy trì sự ổn định của nền đất, ngăn ngừa nguy cơ sụp đổ trong điều kiện mưa lũ hoặc hạn hán kéo dài. Chính sự kết hợp giữa tài năng kỹ thuật và thiên nhiên này đã giúp Angkor Wat trường tồn qua hàng thế kỷ và trở thành biểu tượng vĩnh cửu của trí tuệ cũng như văn hóa Khmer. Hệ thống Karet. Nằm giữa sa mạc khô cằn ở phía tây bắc Trung Quốc, vùng lòng chảo Tupan có khí hậu khắc nghiệt nhưng đất đai rất màu mỡ, với các vườn nho xuất hiện ở khắp mọi nơi. Có hơn 10 loại nho khác nhau được trồng tại thị trấn này và nguồn nước cung cấp cho chúng được lấy từ hệ thống thủy lợi cổ có tên là Karet, một mạng lưới dẫn nước ngầm dưới mặt đất. Mặc dù không nổi tiếng như Vạn Lý Trường Thành, nhưng đây lại là một trong những công trình cổ đại nổi bật của Trung Quốc. Được xây dựng bởi người Duy Ngô Nhĩ, hệ thống này từng dẫn nước cho cả khu tự trị Tân Cương. Vận hành dựa trên nguyên lý trọng lực, hệ thống thủy lợi dẫn nước đóng băng dưới mặt đất tới ốc đảo Tupan từ phía tây của chân ngọn núi Thiên Sơn. Để tránh nước bốc hơi dưới ánh nắng của mùa hè, các đường hầm ngầm được xây dựng nhằm kết nối hơn 1.000 giếng nước khắp khu vực, trong đó mỗi đường hầm có chiều dài từ 3 đến 30 km. Vào năm 1784, hệ thống Karet có tổng chiều dài 5.272 km với 1.237 km kênh dẫn nước chạy qua vùng lòng chảo Tupan. Nước chảy trực tiếp tới các trang trại và vườn nho, trong khi người dân ở đây sử dụng nước từ 172.367 giếng khác nhau. Có thể nói, hệ thống Karet đã giúp vùng lòng chảo Tupan trở thành một ốc đảo dọc con đường tơ lụa huyền thoại. Nó cũng khiến những người dân sinh sống tại đây trở nên giàu có hơn. Mặc dù được coi là công trình lịch sử quan trọng nhất tại khu tự trị Duy Ngô Nhĩ Tân Cương, nhưng tình trạng ấm lên toàn cầu và công nghiệp hóa ở khu vực này trong vài thập kỷ qua đã khiến dòng sông băng trên núi Thiên Sơn tan chảy và nước bốc hơi nhanh hơn. Trong khi nhu cầu nước rất lớn từ các nhà máy quanh vùng càng khiến nguồn nước cạn kiệt. Những gì còn lại của hệ thống Karet là vành đai an toàn cho người Duy Ngô Nhĩ để chống chọi lại mùa đông khắc nghiệt và mùa hè nóng nực. Trước tình trạng này, chính phủ Trung Quốc đã đầu tư hàng triệu đô để bảo vệ hệ thống thủy lợi cổ đại. Từ năm 2009,
hơn 600 km đường hầm đã được nạo vét bùn và nhiều giếng trữ nước xuống cấp đã được sửa chữa. Bánh xe nước Al-Bolafia. Cối xay nước Al-Bolafia là một trong những công trình nổi bật của hệ thống thủy lợi được xây dựng dọc theo dòng sông Guadalquivir ở Córdoba, Tây Ban Nha. Công trình này không chỉ mang tính kỹ thuật mà còn là một phần của di sản văn hóa và lịch sử phong phú của thành phố. Cối xay được xây dựng nhằm phục vụ cho việc cung cấp nước cho cung điện của Abdul al-Rahma đệ nhị, là người cai trị thứ tư của tiểu vương quốc Córdoba trong thời kỳ Hồi giáo kiểm soát khu vực phía nam bán đảo Iberia. Việc sử dụng bánh xe nước là một minh chứng cho sự tiến bộ vượt bậc trong lĩnh vực thủy lợi và kỹ thuật vào thời điểm đó. Mặc dù vậy, nó đã từng bị tháo dỡ vào cuối thế kỷ 15 dưới sự cai trị của Isabel đệ nhất của Castilla. Lý do chính được cho là sự khó chịu của nữ hoàng đối với tiếng kêu cót két phát ra từ bánh xe nước. Điều này ảnh hưởng đến sự yên tĩnh và cảnh quan xung quanh. Nhìn chung, cối xay nước Al-Bolafia không chỉ đóng vai trò quan trọng trong hệ thống thủy lợi mà còn là một biểu tượng văn hóa của Córdoba. Được khắc họa trong huy hiệu thành phố từ thế kỷ 13, công trình này gắn liền với hình ảnh của Córdoba như một trung tâm văn minh, nơi mà các thành tựu trong kiến trúc và công nghệ thủy lợi phát triển mạnh mẽ. Ngày nay, dù không còn hoạt động, cối xay nước Al-Bolafia vẫn là một điểm đến du lịch nổi tiếng, thu hút du khách đến khám phá lịch sử và chiêm ngưỡng cảnh quan dọc theo dòng sông Guadalquivir. Hệ thống thủy lợi Parakrama Samudraja. Parakrama Samudraja là một trong những hồ chứa nước lớn nhất và nổi tiếng nhất ở Sri Lanka, nằm trên sông Mahaveli thuộc quận Polonnaruwa. Cái tên của nó có nghĩa là biển của vua Parakramabahu. Ông không chỉ là người cho xây dựng nên hồ nước vĩ đại mà cũng là một trong những vị vua quyền lực và nổi tiếng nhất trong lịch sử Sri Lanka. Với diện tích rộng 22,6 km², Parakrama Samudraja là một công trình thủy lợi đồ sộ, được hình thành bằng cách kết nối 3 hồ nhỏ thông qua một hệ thống kênh đào khéo léo khi thủy triều rút. Trong đó hồ cực Bắc Thopaveva được xây dựng từ thế kỷ thứ 6 dưới thời vua Upathisa. Còn hồ ở trung tâm mang tên Eramudu Veva và hồ cực Nam là Dumbutulu Veva. Cả ba đã kết hợp để tạo thành một trong những hồ chứa nước lớn nhất của hệ thống dự trữ nước cổ xưa, nổi bật với thiết kế phức tạp và tinh vi, phục vụ tưới tiêu cho các cánh đồng lúa tại Sri Lanka. Có thể nói, triết lý không để một giọt nước nào chảy ra biển mà không được sử dụng hữu ích của vua Parakramabahu đệ nhất đã được hiện thực hóa qua công trình này. Nó đã cung cấp sinh kế cho hàng nghìn người dân qua các hoạt động nông nghiệp, thủy sản và chăn nuôi. Hồ cũng tưới tiêu cho hơn 100 km² đất canh tác, giúp phát triển ngành trồng lúa, nuôi cá, sản xuất phân bón và làm vườn tại nhà. Hiện nay, vườn quốc gia Vadgamuva nằm ở xung quanh cũng đóng vai trò quan trọng trong việc cung cấp thức ăn cho hệ sinh thái của hồ. Bên cạnh đó, Parakrama Samudraja còn trở thành một điểm đến du lịch nổi tiếng, thu hút nhiều du khách đến tham quan vẻ đẹp của công trình thủy lợi cổ đại này. Cống dẫn nước ngầm Ba Tư. Kanat là một công trình dẫn nước ngầm 3.000 năm tuổi do người Iran cổ đại xây dựng trên sa mạc. Đây là mạng lưới dẫn nước có tổng chiều dài lớn nhất thế giới, gần bằng khoảng cách 384.400 km từ trái đất đến mặt trăng. Khi quan sát từ trên cao, công trình chỉ hiện diện dưới dạng một loạt hố sâu trên bề mặt sa mạc khô cằn. Nhưng ở độ sâu 30 m bên dưới hố, hệ thống đường dẫn nước hẹp đưa nước từ tầng nước ngầm ở xa đến các trang trại và làng mạc. Bắt đầu từ thời đồ sắt, cư dân cổ đại đã tiến hành khảo sát nguồn nước ở chỗ cao, thường là thượng nguồn sông hoặc hồ trong hang động. Sau khi tìm ra, họ sẽ đào những đường hầm dài dốc thoải để dẫn nước tới nơi cần thiết. Các hố nhìn thấy được trên mặt đất là những ống thông khí dùng để đưa đất cát ra và cung cấp oxy cho những công nhân đào Kanat bằng tay bên dưới. Cuối cùng, hệ thống đường hầm được dẫn lộ thiên, tạo nên những ốc đảo xanh tươi. Có thể nói, xây dựng Kanat là một công việc vất vả, đòi hỏi độ chính xác cao. Góc của đường dẫn phải đủ nghiêng để nước có thể chảy mà không bị ứ đọng. Nhưng nếu quá dốc, nước chảy nhanh mạnh sẽ gây xói mòn và làm sập đường hầm. Sau khi hoàn thành, các đường hầm cần được bảo trì hàng năm. Dù công việc đào hầm rất khó khăn, hệ thống đường dẫn này cho phép phát triển nông nghiệp trên sa mạc cằn cỗi. Và ít ai biết rằng, công nghệ đào hầm Kanat đã được lan truyền qua hoạt động thương mại trên con đường tơ lụa, cùng các cuộc chinh phạt của người Hồi giáo. Ngày nay, có thể tìm thấy nó ở những nơi xa xôi như Maroc và Tây Ban Nha. Nhiều Kanat vẫn còn sử dụng trên khắp Iran ngày nay và được tổ chức UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Hầm chứa nước Basilica. Istanbul, thành phố huyền thoại nằm giữa hai lục địa, luôn gợi nhớ đến vẻ đẹp huyền bí cùng những dấu ấn văn hóa đậm chất lịch sử. Giữa muôn vàn điểm tham quan nổi tiếng, hầm chứa nước ngầm kỳ vĩ Basilica là một trong những công trình không thể bỏ qua. Được xây dựng vào khoảng năm 542 dưới triều đại hoàng đế Đông La Mã Justinianus đệ nhất, Basilica được lấy cảm hứng từ quảng trường Stoa Basilica phía trên và mang sứ mệnh cung cấp nước cho cung điện cùng các công trình quan trọng khác tại thủ đô Constantinopolis, nay là thành phố Istanbul. Nó có cấu trúc hầm ấn tượng với chiều dài 140m, chiều rộng 70m và được chống đỡ bởi 336 cột đá cẩm thạch cao 10m. Các cột đá được bố trí ngay ngắn thành 12 hàng, mỗi cột cách nhau từ 3 đến 4m, tạo nên một không gian kỳ bí tựa như đền thờ cổ đại. Nhiều cột đá vẫn lưu giữ dấu tích của mực nước ngầm qua hàng thiên niên kỷ, làm tăng thêm nét trầm mặc và bí ẩn cho công trình. Với diện tích rộng lớn, hầm ngầm này có sức chứa lên tới 80.000 mét khối nước, đủ đáp ứng nhu cầu của toàn thành phố trong suốt một tháng. Sau khi bị rơi vào tay đế chế Ottoman vào năm 1453, Basilica vẫn được sử dụng nhưng không còn giữ vai trò thiết yếu như trước. Trải qua thời gian dài bị lãng quên, công trình này được tái phát hiện vào thế kỷ 16 bởi nhà thám hiểm người Pháp Petrus Gillius. Nhờ nhiều đợt trùng tu, ngày nay Basilica đã trở thành một địa điểm du lịch nổi tiếng, thu hút hàng triệu du khách đến chiêm ngưỡng sự kỳ diệu của một di sản kiến trúc độc đáo, nơi lưu giữ hơi thở của lịch sử hơn 1.500 năm. Hồ xoắn ốc. Nằm rải rác khắp sa mạc Nazca ở miền nam Peru, những hố xoắn ốc là minh chứng cho kỹ thuật thủy lợi xuất sắc của nền văn hóa Nazca cổ đại, kéo dài từ năm 100 trước công nguyên đến năm 800 công nguyên. Trong tổng số 46 ống dẫn nước ngầm được phát hiện, có 32 công trình vẫn hoạt động bền bỉ dù đã được xây dựng cách đây hơn 1.500 năm. Một số đường dẫn nước ngầm kéo dài vài km ở độ sâu lên đến 12 m và được thiết kế tinh vi để khai thác nước từ các tầng ngầm nước dưới lòng đất. Những đường hầm này không chỉ cung cấp nguồn nước ổn định mà còn duy trì nền nông nghiệp và đời sống sinh hoạt tại một trong những vùng khô hạn nhất thế giới. Hệ thống Pukiot đã giúp người dân khai thác nguồn nước ngọt quanh năm và đảm bảo sự thịnh vượng của nền văn minh Nazca. Những hố xoắn ốc được thiết kế để tận dụng lực gió, đẩy không khí qua các kênh dẫn ngầm, tạo áp lực đẩy nước từ các bể chứa sâu dưới lòng đất lên bề mặt. Có thể thấy, việc xây dựng một hệ thống thủy lợi quy mô lớn và phức tạp như vậy đòi hỏi sự hiểu biết sâu sắc về địa chất và nguồn nước địa phương. Do đó, hệ thống Pukiot thực sự là kiệt tác của trí tuệ và khả năng thích nghi phi thường của nền văn hóa Nazca cổ đại. Cối xay gió Hà Lan. Cối xay gió là một loại máy sử dụng sức gió để vận hành. Các cánh quạt quay nhờ gió được kết nối với trục và hệ thống bánh răng, từ đó chuyển hóa năng lượng gió thành các dạng năng lượng khác, phục vụ cho nhiều mục đích thiết yếu của con người. Và Hà Lan, bên cạnh danh xưng vương quốc của hoa tulip, còn được biết đến với biệt danh mỹ miều là đất nước cối xay gió. Từ lâu, chúng đã trở thành biểu tượng văn hóa và niềm kiêu hãnh của quốc gia này, đồng thời gắn bó chặt chẽ với lịch sử và đời sống của người dân. Chúng đóng vai trò quan trọng trong việc giúp người Hà Lan kiểm soát nước, giữ khô các vùng đất lấn biển và đối phó với những trận thủy triều dữ dội. Một phần không thể thiếu trong cuộc chiến chống lại sự xâm nhập của nước biển trên lãnh thổ thấp hơn mực nước biển. Trên thực tế, cối xay gió có nguồn gốc từ những phát minh của người Hồi giáo. Ban đầu được dùng để xay bắp và thoát nước, sau đó chúng được người Hà Lan cải tiến, biến thành công cụ mạnh mẽ phục vụ tưới tiêu, thoát nước và ngăn chặn lũ lụt. Thiết kế ban đầu với dạng thân lõm công suất thấp đã dần được thay thế bằng dạng pao chốc, loại cối xay có hình dáng như một lâu đài thu nhỏ. Bên trong được trang bị nội thất để lưu trú hoặc sản xuất. Loại cối xay này được sử dụng phổ biến, giúp thoát nước cũng như làm khô các đầm lầy. Sự kết hợp của hai giải pháp này đã tạo nên các vùng đất mới màu mỡ được gọi là polder ngay giữa lòng Hà Lan, qua đó thúc đẩy các hoạt động nông nghiệp mở rộng. Hệ thống cối xay gió tại Hà Lan được cải tiến liên tục qua nhiều thế kỷ. Vào năm 1589, Simon Steffin, nhà toán học, kỹ sư và học giả nổi tiếng, đã phát minh ra Molechan, hệ thống các cối xay gió nối liền nhau để nâng nước lên độ cao lớn hơn, cho phép mở rộng các polder sâu hơn. Những cụm cối xay nổi tiếng nhất nằm ở Kinderdijk, Leidschendam, Zevenhuizen và Alanderven. Đặc biệt, Molechan tại Alanderven là hệ thống duy nhất vẫn còn hoạt động. Đến thế kỷ 19, thiết kế cối xay gió tiếp tục được tối ưu hóa. Bánh xe cánh quạt truyền thống được thay thế bằng ốc vít Archimedes, một công nghệ hiệu quả hơn để bơm nước, khiến hệ thống Molechan trở nên không còn cần thiết. Ngày nay, cối xay gió không chỉ đóng vai trò trong việc quản lý nước mà còn góp phần tạo ra năng lượng tái tạo,
mở ra chương mới trong lịch sử phát triển bền vững của Hà Lan. Những chiếc cối xay gió vừa mang giá trị văn hóa, lịch sử, vừa minh chứng cho sự sáng tạo vượt thời gian của người Hà Lan trong việc ứng dụng sức mạnh thiên nhiên. Rác Tron, tủ lạnh của người Ba Tư. Vào khoảng năm 400 trước công nguyên, ngay trong cái sa mạc nóng như đổ lửa của đất nước Ba Tư, tức Iran hiện đại, những con người siêng năng đã tìm ra cách khai thác cái lạnh qua một loại kiến trúc khéo léo với các vật liệu đơn giản. Họ tạo ra những nơi làm lạnh khổng lồ được gọi là rác Tron, nghĩa đen là hố băng. Trên thực tế, công trình đặc biệt này lợi dụng độ ẩm thấp ở sa mạc, vốn kích thích sự bốc hơi nước, giúp hình thức làm lạnh bằng bốc hơi hiệu quả hơn và sự làm lạnh nhanh một khi mặt trời lặn. Ở bên ngoài, cấu trúc của rác Tron như đâm xuyên bầu trời với hình dạng mái vòm. Ở bên trong, công trình này thường tích hợp một hệ thống làm mát bay hơi, giúp giữ nước và các loại thực phẩm luôn mát lạnh, thậm chí có thể làm đông đồ khi lưu trữ trong phòng dưới lòng đất của ngôi nhà. Việc người Ba Tư cổ đại cố gắng lưu trữ nước đá lạnh giữa sa mạc nghe có vẻ khá xa vời, nhưng về bản chất, kỹ thuật mà họ sử dụng cũng không quá phức tạp. Một rác Tron thông thường sẽ cao khoảng 18 mét, tạo ra một không gian rộng lớn bên trong cho việc lưu trữ, với thể tích lên đến 5.000 mét khối. Hệ thống làm mát bay hơi bên trong các ngôi nhà vận hành thông qua các thiết bị đón gió, với nước dẫn từ các con suối gần đó qua các canas, hệ thống kênh ngầm chung được thiết kế để dẫn nước qua nhiều khu vực khác nhau. Hệ thống làm mát bay hơi cho phép nhiệt độ bên trong rác Tron giảm xuống một cách dễ dàng, mang lại cảm giác ớn lạnh như thể đang đứng bên trong một chiếc tủ lạnh lớn. Các bức tường của nó cũng được xây dựng một cách thông minh, với việc sử dụng loại vữa siêu đặc biệt cách nhiệt để bảo vệ khỏi nắng nóng của sa mạc. Loại vữa trên là một hỗn hợp gồm cát, đất sét với lòng trắng trứng và lông dê cùng những thành phần khác. Các công trình này cũng chứa rãnh được thiết kế ở phía dưới để hứng nước từ đá lạnh bị chảy. Sau khi được thu thập, nước sẽ được làm đông lại vào ban đêm, giúp tận dụng tối đa nguồn tài nguyên cũng như nhiệt độ ban đêm lạnh giá của sa mạc. Đây cũng là một quá trình lặp đi lặp lại. Trong quá khứ, các rác Tron không chỉ cung cấp nguồn thực phẩm cơ bản, đồ ăn vặt và nước đá cho hoàng gia và quan chức nhà nước, mà nó còn dễ tiếp cận tới mức ngay cả những người nghèo nhất cũng có thể dùng. Ở thời điểm hiện tại, người ta đã ngừng sử dụng rác Tron, nhưng dù một số công trình đã bị hư hại và xói mòn do bão sa mạc, thì nhiều công trình khác vẫn còn tồn tại nguyên vẹn trên khắp Iran và một số quốc gia lân cận. Và trên đây là hệ thống dẫn nước tốt nhất của các nền văn minh cổ đại trên thế giới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.